Giá vàng hôm nay 24 tháng 11. Giá vàng thế giới phục hồi sau biên bản cuộc họp tháng 11 được công bố. Thời gian gần đây, vàng trong nước gần như không phản ứng trước diễn biến trên thị trường vàng thế giới và dao động với biên độ hẹp. Rạng sáng hôm nay 24 tháng 11, giá vàng trong nước đứng yên. Hiện tại, giá vàng trong nước đang niêm yết cụ thể như sau. Giá vàng SJC ở khu vực Hà Nội và Đà Nẵng đang là 66,5 triệu đồng lượng mua vào và 67,52 triệu đồng lượng bán ra. Tại thành phố Hồ Chí Minh, vàng SJC vẫn đang mua vào mức tương tự như ở khu vực Hà Nội và Đà Nẵng nhưng bán ra thấp hơn 20.000 đồng. Giá vàng Doji ở khu vực Hà Nội đang niêm yết ở mức 66,3 triệu đồng lượng mua vào và 67,3 triệu đồng trên lượng bán ra. Tại thành phố Hồ Chí Minh, vàng thương hiệu đang mua vào và bán ra mức tương tự như ở khu vực Hà Nội. Giá vàng Vietinbank Gold đang là 66,5 triệu đồng lượng mua vào và 67,52 triệu đồng lượng bán ra. Vàng Phú Quý SJC đang mua vào mức 66,4 triệu đồng lượng và bán ra mức 67,3 triệu đồng lượng. Hiện tại, giá vàng trong nước đang duy trì chênh lệch mua vào bán ra khoảng 1 triệu đồng trên lượng. Với giá vàng trong nước đứng yên và giá vàng thế giới niêm yết tại Kitco ở mức 1.751,1 USD trên ounce tương đương gần 52,5 triệu đồng lượng nếu quy đổi theo tỷ giá Vietcombank. Chưa thuế, phí. Chênh lệch giữa giá vàng trong nước và thế giới hiện gần 15 triệu đồng trên lượng. Giá vàng thế giới hôm nay. Giá vàng thế giới rạng sáng nay ngày 24 tháng 11 phục hồi với giá vàng giao ngay tăng 10,3 đô la Mỹ lên mức 1.751,1 USD trên ounce. Vàng tương lai giao dịch lần cuối ở mức 1.745,6 đô la Mỹ trên ounce, tăng 5,7 đô la Mỹ so với rạng sáng ngày trước đó. Kim loại quý trong phiên giao dịch cuối tuần phục hồi sau khi biên bản cuộc họp tháng 11 của Ủy ban Thị trường mở liên bang FOMC, cơ quan hoạch định chính sách của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed, công bố cho thấy giọng điệu bổ câu trong chính sách tiền tệ. Theo biên bản cuộc họp chính sách tiền tệ này, các thành viên FOMC cho biết Fed sẽ sớm làm chậm tốc độ tăng lãi suất của Mỹ. Tuy nhiên, họ cũng cho biết lãi suất cuối kỳ của Fed sẽ cao hơn so với dự kiến trước đó. Một số quan chức Fed lo ngại Fed có thể thắt chặt chính sách tiền tệ hơn mức cần thiết. Như mọi khi, các nhà giao dịch đang xem các biên bản để xem liệu chúng có chứa bất kỳ manh mối mới nào về lộ trình và thời điểm chính sách tiền tệ của Fed trong tương lai hay không. Trước đó một loạt quan chức Fed đã có nhiều ý kiến khác nhau về những việc cần làm để giảm lạm phát. Trong phát biểu gần đây, Chủ tịch Fed chi nhánh Cleveland, Loretta Mester cho rằng tốc độ tăng lãi suất có thể chậm lại, nhưng số liệu lạm phát vẫn chưa đủ thuyết phục để dừng hoàn toàn việc tăng lãi suất. Loretta Mester nói rằng, tôi nghĩ chúng ta có thể giảm tốc độ vào cuộc họp tiếp theo. Tôi không thấy có vấn đề gì với điều đó. Đồng quan điểm, Chủ tịch Fed chi nhánh San Francisco, Mary Daly hôm đầu tuần cũng nói rằng lạm phát vẫn còn quá cao và Fed vẫn còn một chặng đường dài trước khi hoàn tất kế hoạch thắt chặt. Tuy nhiên, cả hai quan chức Fed đều kỳ vọng rằng Ngân hàng Trung ương sẽ giảm tốc độ tăng lãi suất vào tháng tới, ngay cả khi họ nhấn mạnh sự cần thiết phải tiếp tục thắt chặt chính sách tiền tệ mạnh mẽ. Theo Bloomberg News, cả hai đều cho rằng các quan chức cần phải thận trọng khi điều chỉnh chính sách. Một số quan chức Fed đã phát tín hiệu rằng họ có thể xem xét mức tăng lãi suất 50 điểm cơ bản tại cuộc họp tiếp theo vào giữa tháng 12. Nhưng quyết định cuối cùng còn tùy thuộc vào những gì đang diễn ra với nền kinh tế. Một số quan chức của Fed vẫn cực kỳ diều hâu, chẳng hạn như Chủ tịch Fed chi nhánh sưu tầm, Louis James Bullard, người gần đây đã nói rằng Fed cần tăng lãi suất lên tới 7% để giảm áp lực giảm lạm phát. Một thành viên cực kỳ diều hâu khác là Chủ tịch Fed chi nhánh Minneapolis, Neil Caspary. Ông nói rằng Fed cần tiếp tục tăng lãi suất cho đến khi chắc chắn rằng lạm phát đang giảm dần. Theo công cụ FedWatch của CME, có 75,8% khả năng Fed sẽ tăng lãi suất chỉ 50 điểm cơ bản vào tháng 12, phá vỡ chu kỳ tăng lãi suất 75 điểm cơ bản sau 4 cuộc họp trước đó. Chiến lược gia Daniel Pavilonis của Regio Futures nhận định, tôi cho rằng giá vàng có thể vượt qua được giai đoạn này và tăng lên mức cao hơn. Nhưng ở thời điểm hiện tại,